Namo Tassa Bhagavato Arahato Sammāsambuddhassa. Kính bạch quý chư tăng, quý cô tu nữ, kính thưa toàn thể quý đại chúng. Hôm nay là buổi tiếp theo trong khóa thiền Vipassana online 30 ngày do ngài Ashin Sarana giảng dạy và hướng dẫn. Bây giờ đã chuẩn bị đến thời gian hành thiền chung cũng như là nghe pháp. Xin mời quý đại chúng cùng nhau vào trong Zoom và cùng nhau cung thỉnh ngài thiền sư Ashin Sarana thuyết pháp và hướng dẫn chúng ta hành thiền. And now the time to start for meditation and group sitting. We'd like to request Bhante to give us 3 refugee and a precept. Bhante. Yamahang vadami tang vadetha. Ama Bhante. Aham bhante. Aham Bhante. Saranena saha. Saranena saha. Atthanga samanagatam. Atthanga samanagatam. Uposatha silang. Uposatha silang. Dhammang yachami. Dhammang yachami. Anuggahang katva. Anuggahang katva. Silang detha me bhante. Silang detha me Bhante. Anukampang upadaya. Anukampang upadaya. Dutiyampi. Dutiyampi. Aham bhante. Aham Bhante. Saranena saha. Saranena saha. Atthanga samanagatam. Atthanga samanagatam. Uposatha silang. Uposatha silang. Dhammang yachami. Dhammang yachami. Anuggahang katva. Anuggahang katva. Silang detha me bhante. Silang detha me Bhante. Anukampang upadaya. Anukampang upadaya. Tatiyampi. Tatiyampi. Aham bhante. Aham Bhante. Saranena saha. Saranena saha. Atthanga samanagatam. Atthanga samanagatam. Uposatha silang. Uposatha silang. Dhammang yachami. Dhammang yachami. Anuggahang katva. Anuggahang katva. Silang detha me bhante. Silang detha me Bhante. Anukampang upadaya. Anukampang upadaya. Namo Tassa Bhagavato Arahato Sammāsambuddhassa. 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 Buddhang saranang gacchami. Dhammang saranang gacchami. Sanghang saranang gacchami. Buddhang saranang gacchami, dhammang saranang gacchami, sanghang saranang gacchami. Dutiyampi buddhang saranang gacchami. Dutiyampi dhammang saranang gacchami. Dutiyampi sanghang saranang gacchami. Dutiyampi buddhang saranang gacchami, dutiyampi dhammang saranang gacchami, dutiyampi sanghang saranang gacchami. Tatiyampi buddhang saranang gacchami. Tatiyampi dhammang saranang gacchami. Tatiyampi sanghang saranang gacchami. Tatiyampi buddhang saranang gacchami, tatiyampi dhammang saranang gacchami, tatiyampi sanghang saranang gacchami. Saranaгаmanang paripunnang. Ama Bhante. Panati pata veramani sikkhapadang samadhiyami. Panati pata veramani sikkhapadang samadhiyami. Adinnādāna veramani sikkhapadang samadhiyami. Adinnādāna veramani sikkhapadang samadhiyami. Abrahmacharya veramani sikkhapadang samadhiyami. Abrahmacharya veramani sikkhapadang samadhiyami. Musavada veramani sikkhapadang samadhiyami. Musavada veramani sikkhapadang samadhiyami. Surameraya majjapamadatthana veramani sikkhapadang samadhiyami. Surameraya majjapamadatthana veramani sikkhapadang samadhiyami. Vikala bhojana veramani sikkhapadang samadhiyami. Vikala bhochana veramani sikkhapadang samadhiyami.
Nacha Gita Vadita Nacha Geta Vadita Visuka Dasana Visukha Dasana Mala Gandha Vilepana Malagandha Vinepana Dharana Mandana Dharana Mandana Vibhusanathana Vera Manisikha Padang Samadhiyami Vibhusanathana Veramani Sikkhapadang Samadhiyami Uchasayana Mahasayana Vera Manisikha Padang Samadhiyami Uchasayana Mahasayana Veramani Sikkhapadang Samadhiyami Tisaranena Saddhing Attanga Samanagatang Uposatha Silang Dhammang Sadhukang Surakhitang Katva Appamadena Sampadetha. Amapante Sadhu Sadhu Sadhu. Yeah, thank you very much, Bhante. May you be happy, may you be healthy, and may you soon attain the eternal bliss of Nibbana. Nguyện chúc cho quý vị được an vui, được mạnh khỏe, được tấn hóa và sớm chứng ngộ Niết Bàn. Sadhu, sadhu, sadhu. Thank you so much, Bhante. And now the time for group sitting. We'd like to request Bhante to gather meditation in this session. Yes, dear Bhante. Bây giờ đến thời thiền chung, chúng ta sẽ cung thỉnh Ngài Thiền Sư hướng dẫn chúng ta hành thiền chung trong vòng khoảng 15 phút. So you can sit in a comfortable meditation posture with the back erect, side cast down. Bây giờ chúng ta có thể ngồi ở tư thế thoải mái, giữ lưng và cổ cho thẳng và gương mặt hơi cúi xuống. And we can make the first determination in our minds voicelessly from now on for 15 minutes. I will meditate on muscles and radiate loving kindness without any movement. Và bây giờ chúng ta có thể có sự quyết tâm đầu tiên một cách thầm lặng ở trong tâm. Kể từ thời điểm này đến khoảng 15 phút tới, tôi sẽ hành thiền quan sát các bó cơ và rải tâm từ mà không có sự dịch chuyển. From now on for 15 minutes, I will meditate on muscles and radiate loving kindness without any movement. Kể từ thời điểm này cho đến khoảng 15 phút tới, tôi sẽ hành thiền quan sát các bó cơ và rải tâm từ mà không có sự dịch chuyển. From now on for 15 minutes, I will meditate on muscles and radiate loving kindness without any movement. Kể từ thời điểm này cho đến khoảng 15 phút tới, tôi sẽ hành thiền quan sát các bó cơ và rải tâm từ mà không có sự dịch chuyển. And with that determination, we can gently, lovingly notice the flat piece of flesh at the top of the head.
We allow it to be heavy and changing. Với sự quyết tâm ấy, chúng ta hãy đưa tâm lên vùng đỉnh đầu và quan sát các thớ thịt, các bó cơ ở khu vực này, và hãy để cho đặc tính nặng và thay đổi diễn ra một cách tự nhiên. And we continue in this manner to the forehead. Và chúng ta quan sát vùng trán một cách tương tự. Eyes, Mắt, nose, mũi, lips, môi, chin, cằm, cheeks, hai bên má, ears, hai bên tai, back of the head, đằng sau gáy. and we allow all of the muscles and flesh throughout the head to be heavy and changing. Và chúng ta hãy cho phép toàn bộ các bó cơ và các thớ thịt ở khu vực trên đầu có đặc tính nặng và luôn luôn thay đổi. And we continue to the neck, Chúng ta tiếp tục quan sát vùng cổ, shoulders, hai bờ vai, arms, cánh tay trên, elbows, các khuỷu tay, forearms, cánh tay dưới, wrists, cổ tay, palms, lòng bàn tay, fingers, các ngón tay, tips of fingers, đầu các ngón tay, chest, vùng ngực, abdomen, vùng bụng, back, vùng lưng. and we allow all of the muscles and flesh throughout the upper part of the body to be heavy and changing. Và chúng ta hãy cho phép toàn bộ các bó cơ, các thớ thịt ở khu vực thân trên có đặc tính nặng và thay đổi. And we continue to the buttocks, Chúng ta tiếp tục quan sát vùng hông, thighs, đùi, knees, đầu gối, calves, cẳng chân, heels, gót chân, soles, lòng bàn chân, toes, các ngón chân, tips of toes, đầu các ngón chân. and we allow all of the muscles and flesh throughout the body to be heavy and changing. Và chúng ta hãy để cho toàn bộ các bó cơ và các thớ thịt ở trên toàn thân có đặc tính nặng và thay đổi.
And we can consider impermanence and unreliability in the other parts of the body as well. Và chúng ta cũng có thể xem xét những bộ phận khác ở trên cơ thể cũng có cùng đặc tính giống như vậy. Such as the heart, lungs, liver, intestines. Như là trái tim, gan, não, phổi hay nội tạng, ruột. Brain, bones, skin. Não, xương hay da. Blood, sweat, phlegm, fat, and all of the others. Mỡ, máu, mồ hôi, nước tiểu, nước miếng hay những cái chất khác trong cơ thể. When we have accepted the nature of the body, we can observe the mind. Khi chúng ta có thể chấp nhận cái trạng thái tự nhiên của các bộ phận trên cơ thể, chúng ta có thể bắt đầu quan sát tâm của mình. Instead of pushing away our thoughts, we will analyze them and try to find the condition that led to arising of the thoughts. Thay vì cố gắng một cách gượng ép để loại bỏ những suy nghĩ trong tâm, thì chúng ta có thể tận dụng những suy nghĩ này và phân tích chúng và quan sát xem nguyên nhân gì tạo ra những suy nghĩ hay suy tư này. With the understanding of impermanence and unreliability of the body and the mind, we achieve peace. Với sự hiểu biết và chấp nhận sự thật về trạng thái vô thường, không thường hằng của thân và tâm này, chúng ta có thể chấp nhận sự thật đó và có được sự bình an. So we can grow our peace through observing by being mindful of the peace. Chúng ta cũng có thể làm tăng trưởng sự bình an của mình bằng cách chánh niệm trên sự bình an chúng ta đang có.
And we can share our peace to all the living beings in our room. Và chúng ta có thể san sẻ sự bình an đến tất cả các chúng sinh trong căn phòng mà chúng ta đang ngồi. In our minds, voicelessly, we allow them to enjoy at least as much peace as we are enjoying ourselves. Một cách lặng lẽ ở trong tâm, chúng ta có thể nguyện cho các chúng sinh hoặc cho phép các chúng sinh được tận hưởng sự bình an nhiều nhất có thể, giống như chúng ta đang có lúc này. So in our minds, voicelessly, we can recite again and again, may all beings in this room be in peace. Hoặc một cách khác, chúng ta cũng có thể có sự nguyện ở trong tâm bằng một câu mà lặp đi lặp lại. Nguyện cho các chúng sinh trong căn phòng này được bình an. And we can gradually expand our loving kindness. Và dần dần chúng ta lan rộng. May all beings in this building be in peace. Nguyện cho các chúng sinh ở ngôi nhà này được bình an. May all beings in this city or village be in peace. Nguyện cho các chúng sinh ở ngôi làng này hay thành phố này được bình an. May all beings in this country be in peace. Nguyện cho tất cả các chúng sinh ở quốc gia này được bình an. May all beings on this continent be in peace. Nguyện cho tất cả các chúng sinh ở châu lục này được bình an. May all beings on this planet be in peace. Nguyện cho tất cả các chúng sinh ở hành tinh này được bình an. May all beings, including me, be in peace. Nguyện cho tất cả các chúng sinh, bao gồm cả tôi, được bình an. Now, because the time for this sitting is finished, we'll make the last determination in our minds voicelessly. Bây giờ thời gian hành thiền chung của chúng ta đã kết thúc. Chúng ta có thể có sự quyết tâm một cách lặng lẽ ở trong tâm. From now on, I will always be mindful and shine with loving kindness
Kể từ thời điểm này, tôi sẽ luôn luôn giữ chánh niệm và lan tỏa tâm từ. From now on, I will always be mindful and shine with loving kindness. Kể từ thời điểm này, tôi sẽ luôn luôn giữ chánh niệm và lan tỏa tâm từ. From now on, I will always be mindful and shine with loving kindness. Kể từ thời điểm này, tôi sẽ luôn luôn giữ chánh niệm và lan tỏa tâm từ. Now, because the time, okay, and now we can slowly, mindfully change the way of our sitting. Và chúng ta có thể từ tốn và chánh niệm thay đổi tư thế của mình. We can take one more minute during which we will be observing the present moment and trying to remember the peace we gained in meditation. Và chúng ta có thể dành ra khoảng 1 phút. Hãy tiếp tục chánh niệm trên thực tại và quan sát sự bình an mà chúng ta có được trong thời thiền. Sadhu, sadhu, sadhu. Thank you so much, Bante. Dạ vâng, chúng ta vừa kết thúc thời thiền chung và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau cung thỉnh Ngài thuyết pháp và truyền dạy chúng ta Dhamma. Yes, dear Bante, now the time for Dhamma talk. We would like to request Bante to teach us Dhamma. Yes, dear Bante. Và đến phần này xin mời chị Linh ạ. Chị Linh hỗ trợ cho Pháp hội có thể chuyển ngữ sang tiếng Việt ạ. Xin mời chị Linh ạ. Namo Tassa Bhagavato Arahato Sammāsambuddhassa. So today I will be explaining the divisive speech. Divisive. Sorry, Bante. Could you explain that word a little bit? Yes.
divisive speech. You will have a special Vietnamese or Chinese word. I'm pretty sure about that. So there are 4 kinds of speech which you need to avoid to fulfill Samma Vacha, the right speech. And they are telling lies, abusive speech, divisive speech, and idle chatter. Yes. Hôm nay tôi sẽ nói về phân tích về lời nói đâm thọc gây chia rẽ đó. Okay. Have you made the recapitulation as well? Summary? Hôm nay tôi sẽ nói về lời nói gây đâm thọc chia rẽ, tức là có 4 loại là nói dối, ác ngữ, chia rẽ và phù phiếm. Nói chuyện phù phiếm, nói những lời phù phiếm. So today we are going to talk about divisive speech, which is the kind of speech that divides, that tries to create a conflict between 2 friends, out of which one is our friend and another is our enemy. Hôm nay cái phần lời nói chia rẽ này thì nó sẽ có nghĩa là cái cách mà ta nói những lời chia rẽ để cố mà tạo ra một cái mâu thuẫn xung đột giữa 2 người mà họ là bạn của nhau, nhưng trong 2 người đó thì một người là bạn của ta còn một người là ta thù ghét. Or to make both of them how to say that, to make both of them so much disappointed that they both become enemies, while both of them are still our friends. So it is for special cases when we need to create the situation where we have 2 friends. We need to keep both of them as friends, but we need to make sure that they are enemies one with another. Cũng có những trường hợp thì 2 người họ cùng là bạn ta và ta cũng vẫn muốn giữ mối quan hệ với cả 2 người, ta muốn họ vẫn là bạn ta, nhưng ta lại tạo ra một cái tình huống mà 2 người quá thất vọng và họ trở nên thù địch nhau, nhưng họ vẫn đều là bạn ta. So this may sound like a very useful technique, but be careful. If you do that, you will be born in hell and then end up as a hungry ghost. So not very advisable. Và hãy hết sức cẩn thận, bởi vì cái kỹ thuật này thì nó sẽ khiến cho ta hoặc là tái sinh vào địa ngục hoặc là làm ngạ quỷ, cho nên ta phải hết sức cẩn thận. So I will share with you notes that I have about notes from 3 stories that are related to this to this problem, and we will see how they are actually similar, but at the same time they're different stories. So you may learn a lot from them. Bây giờ tôi sẽ chia sẻ 3 câu chuyện. Nghe qua thì nó có vẻ là cũng rất là giống với nhau, nhưng mà mỗi câu chuyện thì nó cũng có những cái ý riêng và ta cũng có thể học được rất nhiều. So can you see the text? It starts A-jataka. Yes, and that. Okay, so the first story is about a monk who was an abbot of a monastery, and he was visited by an A-ra-hán. So this will be more about a jealousy. So maybe we can actually skip this one. And then we have, well, actually it is divisive speech. I will explain how. All right. So a monk was an abbot of a monastery, and he was not an A-ra-hán. He was not enlightened at all. He was visited by an A-ra-hán. And then a rich man saw the A-ra-hán, who was previously, he was a supporter of the first monk. And he showed a lot of respect to that A-ra-hán. Có một câu chuyện thứ nhất là kể về có một vị sư là trụ trì của một tu viện. Thì vị sư này thì chưa chứng ngộ, nhưng mà lại được một vị A-la-hán đến thăm. Thì có một người phú hộ mới nhìn thấy vị A-la-hán này, và vị phú hộ này thì
thì là cái người mà đã ủng hộ cho là cái thí chủ của cái vị sư. Nhưng mà vị phú hộ này thì rất là nhìn thấy vị A-la-hán thì tỏ ra rất là cung kính, kính trọng và đặt đức tin vào. So now can you see the problem? There is a problem, and that problem can be resolved by divisive speech. So the monk has a friend, the rich man, who supports the monk, and he has an enemy, the A-ra-hán, because of who the monk is losing the support of the rich man. So now if the monk could somehow achieve that the rich man will not like the A-ra-hán, then maybe the rich man will support the monk again. Thì đấy ta sẽ thấy một cái vấn đề ở đây, mà vấn đề này thì lại có thể giải quyết được bằng cái việc là nói lời chia rẽ, đúng không nào? Đầu tiên thì là cái vị phú hộ này thì là bạn của cái vị sư trụ trì, mà cái vị phú hộ này đã từng là người ủng hộ cho vị sư trụ trì, nhưng bây giờ thì vị ấy vì có cái sự xuất hiện của vị A-la-hán này, thế nên là vị ấy lại chuyển sang ủng hộ vị A-la-hán này. Thì cái vấn đề của vị sư trụ trì sẽ là làm cho vị phú hộ ghét A-la-hán và sẽ quay sang ủng hộ mình tiếp. So the resident monk became jealous, and he thought how to get rid of the A-ra-hán. And then next day, what's going on? And the next day, he only gently touched the gong that is used, to wake up people, everyone in the monastery, by the back of his nails, thinking the A-ra-hán will not wake up. Actually, at that moment, the A-ra-hán already knew the resident monk's thoughts. So the A-ra-hán actually was not there anymore. He was gone from the monastery, while the resident monk thought that the A-ra-hán is still sleeping. And then the resident monk, he went for alms round, and he told to the lay people that the A-ra-hán actually was still sleeping when the resident monk was going out, to throw the blame on the A-ra-hán and show the people that the A-ra-hán is actually not a good monk. Cái vị sư trụ trì này thì rất là đố kỵ, ghen tị với A-la-hán, nên là muốn tìm cách để đuổi vị A-la-hán đi. Thì bằng cái cách là ngày hôm sau thì cái lúc mà đánh chuông hay là kẻng để thức chúng dậy á, thì cái vị trụ trì này đánh chỉ bằng mặt sau của cái móng tay của mình thôi, tức là cố tình là không tạo ra tiếng chuông để cho vị A-la-hán ngủ quên ạ. Nhưng mà vị A-la-hán thì đã biết được cái suy nghĩ, đã đọc được cái suy nghĩ này từ trước rồi, và vị ấy đã rời đi từ trước rồi. Nhưng vị trụ trì không biết và bắt đầu đi vào làng. Lúc mà đi vào làng khất thực thì bắt đầu đổ lỗi cho A-la-hán là đấy, A-la-hán bây giờ này vẫn còn đang ngủ, tức là thể hiện là cái vị A-la-hán này là một vị sư không tốt. So then when the resident monk was asked where the A-ra-hán is by the householders, he put the blame on the A-ra-hán that he didn't wake up. And then but the people, the lay people, however, gave meal for the A-ra-hán into the hands of the resident monk anyway. So the resident monk then hid the meal given for the A-ra-hán, and he found out, and then later, and soon after that, found out that the A-ra-hán was gone. Thế là khi mà người phú hộ hỏi vị trụ trì là thế vị A-la-hán đâu rồi, thì trụ trì trả lời là A-la-hán vẫn còn đang ngủ. Thế là những cái cư sĩ họ gửi cái đồ ăn mà lẽ ra là cúng cho vị A-la-hán thì họ gửi qua tay của cái vị trụ trì để vị trụ trì mang về, nhưng khi vị trụ trì giấu cái đồ ăn đấy đi, và sau đó rất nhanh sau đó thì vị trụ trì nhận ra là vị A-la-hán này đã rời đi rồi. So you can see here that the monk, he used divisive speech in order to resolve his problem, but even it didn't work because the lay people anyway liked the A-ra-hán. So then he realized his mistake, and he was very sad when he saw the A-ra-hán was gone. So he died. He was born for hundreds of thousands of years in hell, and then 500 births as a 100 ghost.
where he got to eat at best feet of offal, which I didn't understand. Indeed, I needed to use dictionary to understand that. So what is that? Inedible pieces of a butchered animal. Then another 500 births as a dog, getting to eat at best a vomit. And then getting born, as Mitta Vindaka, that's the name he got, as a very poor, hungry person who brought poverty wherever he was born and wherever he came. Và như vậy là cái hành vi ở đây là hành vi nói những lời chia rẽ, nhưng dù vị trụ trì có nói lời chia rẽ thì mọi người vẫn gửi thức ăn để cúng vị A-la-hán, có nghĩa là lời chia rẽ không thành công, và khi mà quay về và nhận ra là vị A-la-hán đã rời đi thì cái vị trụ trì này đã rất là buồn, lại cảm thấy rất là hối hận và rất là buồn vì nhận ra là vị A-la-hán đã rời đi rồi. Và khi mà chết đi thì vị trụ trì ấy bị đọa 100.000 năm vào trong địa ngục, 100.000 năm, và 500 kiếp sau nữa thì lại tái sinh làm ngạ quỷ và phải ăn những cái phần mà không ăn được của những con vịt, của những con động vật mà người ta xả thịt ý, thì cái ngạ quỷ là phải ăn những cái phần mà không ăn được ấy. Và 500 kiếp nữa thì tái sinh làm một con chó và ăn những cái đồ người ta nôn mửa ra, và rồi thì tái sinh thành một người có tên là Mitta Pindaka, là một người rất là nghèo, rất là đói, mà cứ đi đến đâu thì lại mang nghèo đói đến đấy. So later he was born during the Buddha's time, and he was hungry throughout his monkhood. He did not get food in his alms bowl, or people, when they wanted to give him food, it disappeared from their pots. Later he became an A-ra-hán, and Venerable Sariputta arranged meal for this monk. At that time he was known as Losakatissa. So in the evening, Venerable Sariputta went for alms round and received the 4 sweet ingredients, which I think here is honey. I think here it will be all the 5 except sugar. So honey, oil, ghee, and butter. Và sau đó thì vào thời Đức Phật thì cái vị này tái sinh thành một vị tỳ khưu, nhưng mà suốt cả cái cuộc đời tu hành của mình thì lúc nào cũng bị đói và không được cúng không có cái gì trong bình bát cả. Khi mà mọi người muốn cúng cái gì vào bình bát của vị này thì lập tức là cái vật thực ấy nó biến mất, và sau đó thì vị này trở thành một vị A-la-hán đã chứng ngộ. Và cuối cùng thì Đại Đức Sariputta đã phải thu xếp cái bữa ăn cho cái vị tỳ khưu bị đói đấy ạ. Lúc này vị ấy thì có tên là Losakatissa. Nhưng mà cũng Đại Đức Sariputta cố thu xếp bữa ăn, nhưng Đại Đức Xá Lợi Phất cũng cố thu xếp bữa ăn nhưng mà cũng vẫn không thành công. Và đến vào buổi tối thì ngài Xá Lợi Phất đi khất thực và nhận được 4 loại thực phẩm, tức là 5 cái loại mà trừ đi đường là dầu ăn này, là dầu, mật ong, bơ và bơ ghi. Okay, so Venerable Sariputta, while he was holding his bowl, Venerable Lokatassa Thera ate it, and finally Venerable Losakatissa could satisfy his hunger after so many hundreds of thousands of years, after so many unpleasant births filled with hunger. Và cuối cùng thì ngài Xá Lợi Phất là tay ngài phải cầm cái bình bát để mà cái vị kia ăn từ cái bình bát trên tay ngài Xá Lợi Phất thì mới có thể ăn được. Thế là cuối cùng thì cũng đã được thỏa mãn cơn đói sau hàng trăm nghìn năm đói khát, sau hàng bao nhiêu là kiếp tái sinh vào cảnh khổ, cảnh đói. Now notice here a very interesting word in the Pali language.
Udara purang katva. Udara is stomach. Purang is fill. Katva means make. He filled his stomach. Đây có một cái từ Pali rất hay là Udara Puram Katva. Udara có nghĩa là dạ dày, Puram có nghĩa là lấp đầy và Katva là làm, tức là anh ấy được làm đầy dạ dày của mình. And here we have another interesting word, yavadatthang. That means as much as he wanted. Và đây còn một từ hay nữa, đó là Yavadatham, có nghĩa là theo nhiều như anh ấy muốn. This is very important because this is usually used as a blame. If monks fill their stomachs and eat as much as they want, that is okay. It is not breaking any rule, but be careful. Usually this is considered as a blame for monks when they are greedy. Nhưng mà hay ở một chỗ là cái thuật ngữ này, tức là lấp đầy dạ dày nhiều như anh ấy muốn, thì đối với các vị tỳ khưu ấy thì nó lại hơi mang một cái nghĩa, nó lại mang một cái nghĩa là khiển trách, đổ lỗi. Nếu một vị tỳ khưu ăn lấp đầy dạ dày nhiều như mình muốn, mặc dù đây không phải là một hành vi phá giới nhưng nó là một cái sự tham, cho nên là một sự khiển trách. So this shows you that if a monk fills his stomach and eats as much as he wants, it says nothing about his enlightenment. But the monks themselves should know that if they are not arahants, they should reduce their food, because as you already hopefully still remember, eating too much food is bad for lust and it is bad for laziness. Sorry, Bante, I lost connection for a while. If a monk is not enlightened, then... Yes. So you can understand from this portion that if a monk is not enlightened, or even whether he is enlightened or not, or in other way, you cannot assess whether a monk is enlightened or not you know, when you see the monk filling his stomach and eating as much as he wants. However, you need to remember that monks themselves should be careful, because eating as much as they want is bad for may be bad for their lust and for their laziness. Yes. Và như vậy, như thế thì qua câu chuyện ta có thể thấy được rằng là nếu như mà mình nhìn thấy một vị tỳ khưu mà ăn nhiều như họ muốn, tức là lấp đầy dạ dày của mình lên, thì nó cũng không thể nào dùng làm cơ sở để đánh giá là vị này đã chứng ngộ hay chưa được. Nó cũng không liên quan đến sự chứng ngộ. Tuy nhiên, về phương diện các tỳ khưu thì họ cũng cần phải cẩn thận, bởi vì là thực ra cái việc ăn uống vô độ thì nó sẽ không hề tốt đối với cái tâm luyến ái và cái sự lười biếng của họ. And right on that day, he achieved parinibbana. That means he passed away into the ultimate bliss of Nibbana. Và cùng ngày hôm ấy thì vị ấy nhập đại niết bàn, có nghĩa là vị ấy đã qua đời và nhập vào niết bàn. All right, and now I will go to toilet, so please wait for me. Sư đi vệ sinh một chút. Mình chờ sư một chút ạ. Nhung ơi, địa ngục Avicii là địa ngục A Tỳ đúng không Nhung? Đúng rồi chị. Avicii còn gọi là vô gián. Ngục A Tỳ chứ vô gián là cái khác chứ. Nó đấy. Đó À? là địa ngục cuối cùng. Ok, thế Rajagaha là gì trên màn hình ấy? Rajagaha là vương xá. Vương xá. Jakarta là chuyện tiền thân. Ok.
Okay, so then we have a second story, which is somewhat similar, but be careful because the end will be very different. So again, a monk who is not enlightened, who's a resident in a monastery, is visited by an A-ra-hán, and the next day, only by the back of his nails, he hits a gong, so the A-ra-hán doesn't wake up. Tiếp theo là một câu chuyện tương tự nhưng mọi người phải cẩn thận bởi vì là cái kết cục thì nó lại khác hoàn toàn với nhau. Đó là cũng một vị trụ trì và vị trụ trì này cũng vẫn là chưa chứng ngộ đó. Thì cũng vì ghen tị với một vị A-la-hán đã đến thăm mình mà ngày hôm sau thì đánh cái kẻng báo thức chỉ bằng móng đằng sau của cái móng tay thôi để cho A-la-hán không dậy được. So then the monk, when he goes for alms round, he received food for the A-ra-hán, even though he, told to the people that the A-ra-hán was still asleep. And then for that, 20,000 years, he meditated, but still he could not prevent his birth in the lowest hell. Rồi vị này cũng đi vào làng và lúc khất thực thì nói với mọi người là vị A-la-hán đó vẫn đang ngủ, rồi thì trên màn hình là nhận vật thực của A-la-hán, người ta cúng cho A-la-hán rồi vứt đi, và 20.000 năm sau đấy thì vị này hành thiền trong 20.000 năm nhưng cuối cùng vẫn bị đọa vào cái địa ngục tầng thấp nhất, ngục A Tỳ. So then later he was born in Rajagaha, after he got free from the hell, he was born in Rajagaha. And he didn't like to lie down, and he didn't like any other food than human excrement. Okay, so he became a naked ascetic with the intention that he will join, the naked ascetics, the ascetics who are naked. And but they didn't like the idea that one of them would be eating feces, so they asked him to go away. So for 55 years, he fed on feces at one place, and he lied to people that he eats air. Sau khi mà thoát được cái cảnh địa ngục rồi thì vị này tái sinh vào thành vương xá, và vị này không muốn nằm xuống, không bao giờ thích nằm xuống cả, và cũng không muốn ăn cái gì là ngoài phân người, chỉ thích ăn phân người thôi. Vị này thì muốn tham gia vào một cái nhóm đạo sĩ tu khổ hạnh mà khỏa thân, một cái nhóm đạo sĩ lõa thể, nhưng mà họ phát hiện ra là vị này ăn phân, cho nên là họ không thích cái ý tưởng là trong hội chúng của họ lại có một người ăn phân, cho nên họ đuổi vị này đi. Và trong 50 năm thì vị này chỉ ăn phân thôi, nhưng mà lại nói dối với mọi người là mình ăn không khí. So the Buddha then visited him and asked him for a place to stay, but this monk, he refused to give a place to the Buddha. The Buddha anyway found a place in a cave nearby, and throughout the night, gods and the Brahma visited him, the Buddha, to pay him respect. Phật thì lúc đó thì Phật đến và hỏi vị này là để cho Phật một cái chỗ để ở, nhưng mà vị này đã từ chối, và Đức Phật tìm một cái chỗ ở một cái vịnh gần đó, và trong suốt đêm thì có các vị thiên và các vị phạm thiên xuống thăm Đức Phật, đảnh lễ và thể hiện sự cung kính với Đức Phật.
So then, next day, Jambuka asked the Buddha what was the light coming from the cave during the night. And the Buddha explained how gods and Brahma came to worship him. Jambuka then received a bathing cloth from the Buddha, paid respect to the Buddha, and sat close by. The Buddha taught Dhamma to Jambuka, and Jambuka became A-ra-hán on the spot. Bathing cloth is like a towel, Bante. No, it's an underrobe that is used for bathing. Yes. Cái vị mà ăn phân đó thì tên là Jambuka. Ngày hôm sau thì Jambuka hỏi Đức Phật là cái ánh sáng rực rỡ từ cái vịnh tỏa ra trong suốt đêm qua là gì, thì Đức Phật giải thích đó là các vị thiên và các vị phạm thiên đã xuống để cung kính đảnh lễ Đức Phật. Thì lúc đó Jambuka Jambuka nhận được một cái tấm y dưới. Cái tấm y dưới là cái tấm y mà họ mặc khi tắm từ Đức Phật, rồi cung kính đảnh lễ Đức Phật và đứng sang một bên, và Đức Phật đã dạy pháp, Đức Phật đã nói pháp, và vị này thì đã chứng được A-la-hán. Okay, bathing cloth it would be better called bathing robe, but monks around the world call it bathing cloth. Okay, and then we have another one, and here you will see how a monk made two of his friends enemies with each other, keeping both of them his friends. Giải thích cái y dưới đấy thì là cái y mà để các vị sư mặc khi đi tắm. Câu chuyện tiếp theo là có một vị sư mà làm cho hai người bạn của mình thù địch nhau, nhưng mà vẫn giữ hai người là bạn của mình. Now a little note to these two stories. It may be obvious to you that basically the story is copied here, just with a different end. However, the scriptures do not seem to imply that at all, because the first monk was called Losaka, and the other one was called Jambuka. And the very difference in the names implies that they are different stories. Có vẻ là mình sẽ có cảm giác là hai câu chuyện này copy y như nhau và chỉ thay mỗi đoạn kết thôi, nhưng mà không, mình thấy câu chuyện thứ nhất cái người đó tên là Losaka, còn người thứ hai là Jambuka, như vậy hai cái tên khác nhau thể hiện đây là hai câu chuyện hoàn toàn khác nhau. So in the third story, Venerable Moggallana, together with his friend Venerable Lakkana, they descend from a mountain, and they see, and Venerable Moggallana can see something. Venerable Lakkana cannot see that, and he can see a ghost of a large human body, but pig head, from which sticks out a tail, and from that tail ooze little worms. Câu chuyện là một lần Ngài Mục Kiền Liên và người bạn của mình là Ngài Lakkana đi xuống núi, và chỉ có Ngài Mục Kiền Liên thì thấy thôi, còn người bạn thì không thấy. Đó là hình ảnh một cái con ngạ quỷ lớn, thân người nhưng mà đầu lợn, và từ cái đầu lợn đó thì mọc ra một cái đuôi, và từ cái đuôi đó thì rỉ ra những cái con giun, con sâu nhỏ nhỏ. So then Venerable Moggallana and Venerable Lakkana was wondering, because Venerable Moggallana, when he saw this, he smiled, and Venerable Lakkana asked Venerable Moggallana, why do you smile? And Venerable Moggallana told to Venerable Lakkana, I will not tell you why I'm smiling, you would not believe me anyway. So I will tell you when we see the Buddha. So they descended down and they went to see the Buddha, and the Buddha then explained to them that what Venerable Moggallana saw is true, is correct. And he explained what Venerable Moggallana saw. So, I will explain you in a moment. Thì Ngài Mục Kiền Liên nhìn thấy vậy thì Ngài mỉm cười, nhưng mà người bạn là Ngài Lakkana thì không biết là mới hỏi là Ngài đang cười gì vậy, nhưng Ngài Mục Kiền Liên nói là tôi sẽ chẳng nói ra đâu, bởi vì tôi còn nói ra thì bạn cũng sẽ chẳng tin đâu. Thế rồi tôi sẽ nói khi nào mà chúng ta cùng gặp Phật, và hai người đi xuống núi và gặp Phật, Phật sẽ giải thích.
So the Buddha explained that in a past life during the Buddha Kassapa, this being, the ghost of a large human body but big head, actually was a monk. That monk came to a monastery where there were 2 resident monks, and by a deception he deceived those 2 resident monks. Và Đức Phật giải thích rằng cái chúng sinh mà thân người đầu lợn ấy trong một tiền kiếp vào thời Đức Phật Ca Diếp thì đây là một vị sư, và cái vị sư này thì đã là một vị sư, và vị sư này khi mà đến một tu viện thì ở tu viện đó có 2 vị sư đã sinh sống ở tu viện, và bằng cái sự lừa dối dối gạt thì vị ấy đã lừa dối 2 cái vị mang ở đó. So he deceived in order to own the monastery. Yes, that's right. He liked that monastery very much, and but he needed to get rid of the 2 monks. So see how he did it. So there were 2 elder monks. One was 59 years of monkhood. Another one was 60 years of monkhood. They were very friendly and they supported each other. Yes, okay. Tassa, does it mean year of rain retreat, right? They attended like 60 years. It's just the way how we count monk seniority by years, but we call but a year is counted according to the rain retreat. So one was 59 years a monk, and another one was 60 years. You do not have to explain what is the year. If you just say 59 years, 60 years, then that's fairly accurate. Yes, yes. Ở đây sư chỉ nói là tuổi đạo thôi ấy, chứ không sư đài nói là không đếm số hạ ấy. Và cái vị tỳ khưu đấy thì rất là thích cái tu viện đó, cho nên là tìm cách để chia rẽ 2 cái vị này để mà mình có thể sở hữu được cái tu viện đó. 2 cái vị sư mà sống ở trong đó thì một người là 59 năm tuổi đạo, một người là 60 năm tuổi đạo, và họ rất là thân thiết và hỗ trợ lẫn nhau. Right. So what did this monk say? This monk actually this monk who came there, he was a Dhamma Katika, which means that he was an expert in explaining Dhamma. And he was cared for by these 2 monks. Usually you would say that monks who memorized all the 3 Pitakas or who memorized some Pitaka, they're also Dhamma Katikas. That means that they can easily explain Dhamma because they memorized a lot of Dhamma. Như vậy là cái vị sư mà đến thăm tu viện này thì là một vị là Dhamma Katika, có nghĩa là chuyên gia thuyết pháp, chuyên gia nói pháp. Pháp sư. Mình sẽ hiểu pháp sư ý là ở đây là chẳng hạn như một người mà nhớ được cả Tam Tạng Kinh chẳng hạn, tức là họ có thể rất là dễ dàng để mà thuyết pháp, nói pháp. Thì vị pháp sư khi ấy đến thì được 2 cái vị sư ở trong tu viện họ chăm sóc. So this Dhammakatika told to each of them that there is something to tell, but he cannot tell. So in other words, he would come to one of those 2 and he would say, "Oh, Venerable Sir, there is some problem that I'm not sure whether I should tell you." And then he would come to the other monk and he would tell him, "You know, there is some problem. I'm not sure whether I should tell you." Like this, he was coming to see them every day for 3 days. Và cái vị này thì cái vị pháp sư này thì bắt đầu tìm từng người một, đến người này rồi nói là ôi có cái điều này nhưng tôi cũng không biết là có nên nói ra hay không. Rồi lại đến người kia rồi cũng nói ôi có một cái điều này nhưng mà không biết là có nên nói ra hay không, tôi không thể nói ra được. Và trong 3 ngày liền thì vị ấy đến tìm từng người rồi cũng nói cái giọng như thế. So the 3rd day, he finally told them what was the problem. So
he told to the elder monk that the younger monk asked him to check on the elder monk. In other words, the younger monk, according to the story of this Dhammakatthika, the younger monk requested the Dhammakatthika to be careful about the elder monk without any explanation on whether the elder monk is doing something bad or whether he doesn't know Dhamma or whatever. In other words, it shows the distrust the younger monk once expressed his distrust towards the elder monk, thinking that the elder monk is actually evil, and telling that to the Dhammakatthika. So the Dhammakatthika, when he told to the elder monk, actually the younger monk told me that you are evil, then this was a big problem, because the elder monk had trust in the younger monk, and he thought that they are very close, very good and intimate friends. Và thế là vào đến ngày thứ 3 thì cuối cùng vị pháp sư cũng nói ra cái điều mà ban đầu nói là không thể nói ra ấy, thì vị ấy đến nói với cái với vị sư già rằng là bạn có biết không, cái vị sư trẻ nói tôi là hãy trông chừng bạn đấy, nhưng mà cũng không nói rõ ra là trông chừng là sao, là làm điều xấu hay là không hiểu gì về pháp hay là như thế nào, mà chỉ thể hiện là một cái sự không tin tưởng. Tức là cái vị này thuật lại là cái vị sư trẻ nói với tôi là thể hiện một cái sự không tin tưởng đối với ông, và ông là một người xấu. Và cái điều này thì sẽ rất là một vấn đề, tại vì là cái vị pháp sư già thì cũng nghĩ là họ là hai người bạn thân thiết và luôn luôn hỗ trợ nhau, và vị pháp sư già nghĩ là mình thì tin tưởng cái vị trẻ hoàn toàn, vị sư già nghĩ là mình tin tưởng vị sư trẻ hoàn toàn rồi. So it seems that the Dhammakatthika monk then suggested to each other that they do not associate the other one friend monks. I think I didn't note it down here correctly. So in other words, then he would tell to the younger monk that the elder monk would ask him, the Dhammakatthika, not to associate, to be careful about the younger monk, because the younger monk may be evil. Thế rồi cái vị pháp sư lại cũng đến với cái vị sư trẻ và cũng lại nói y như thế, là cái vị sư già bảo với tôi là phải trông chừng cẩn thận cậu đấy, vì cậu cũng là người xấu. So then each of the two monks thought that each of them think about the other one, that they are evil. So of course they became very unfriendly and they left the monastery. Done. Successful. And so Dhammakatthika monk was very happy, because now all of the monastery was his for 100 years at least. Thế là hai cái vị ấy thì rất là buồn bã và rất là thất vọng vì người bạn của mình, nên là hai vị ấy đã bỏ đi. Và thế là xong rồi, bây giờ thì cả cái tu viện này sẽ là của vị pháp sư rồi, thế là hoàn thành rồi. Ít nhất là 100 năm. Yeah. Ít nhất là 100 năm là mình được sở hữu cái tu viện này rồi. So after 100 years, these two, the two monks met and they told each other what actually happened. After 100 years, they met each other and they decided to tell each other what actually was going on. They asked each other and they answered to each other. And they realized that this monk, this Dhammakatthika, actually deceived them. So they returned to the monastery and they snapped their fingers. Okay? They snapped their fingers and then asked the monk to leave. Right? This is the request to leave in the
in the Pali language. Và sau 100 năm sau thì hai cái vị sư đó họ lại gặp lại nhau và họ thuật lại với nhau những cái chuyện gì đã xảy ra, và rồi thì họ cùng nhận ra là hóa ra là cái vị pháp sư đã dối gạt họ, và họ cùng nhau quay lại cái tu viện, họ búng ngón tay và yêu cầu cái vị pháp sư ấy rời đi. Và trong cái phần chữ im nghiêng ấy là cái lời đuổi của họ bằng tiếng Pali. So the Dhammakattika then, after he left from the monastery, after he was expelled, he meditated 20,000 years and still could not achieve any attainment. Instead, he was then born in the Avicca hell. After meditating for 20,000 years, he was born in the Avicca hell, in the lowest hell. Mm-hmm. Throughout the time between the Buddha Kassapa and Gotama. Okay, be careful. These are millions of years. It's a lot of time. And then later, during the Buddha Gotama, he was born as this pighead ghost. Và rồi sau đó thì cái vị pháp sư này hành thiền 20.000 năm nhưng cũng không hề có được một sự chứng ngộ nào cả. Mà sau đó thì sau khi chết thì còn bị tái sinh vào địa ngục A Tỳ, là cái tầng địa ngục thấp nhất. Và ở trong địa ngục A Tỳ suốt trải dài từ thời Phật Ca Diếp đến thời Phật Gotama, và đến thời Phật Gotama thì vị này lại tái sinh thành một con ngạ quỷ đầu lợn. All right. So these are 3 stories from the commentaries that show you that divisive speech is not a good thing to do. Đây là 3 cái câu chuyện ở trong bản chú giải mà cho chúng ta thấy được rằng là nói lời chia rẽ là một điều xấu, ta không nên làm. Okay, so anyone has a question? We can give space for one question. Mình có thời gian hỏi một câu hỏi ạ. Có vị nào muốn hỏi một câu không ạ? No question. So okay. I think I will make the plan for interviews. Bây giờ sư sẽ lên kế hoạch, không có câu hỏi thì sư sẽ lên kế hoạch cho phần trình phát. All right, so please everyone, yes, Taman Hoa has a question. Mời cô Taman Hoa hỏi ạ. Bạch thầy, nếu như con muốn hỏi là nếu ví như cái sự chia rẽ, dù có cái sự chia rẽ nào đi chăng nữa, thế nhưng nếu ví dụ như là cái mối quan hệ mà cái nghiệp quả của mình mà nó không có bị tách rời ra thì cái đấy nó có phải thêm một cái nhân, một cái duyên nào của hai cái vị kia phải rời ra không ạ? Hay là cứ nói dối thì hoặc là mình có một người tác động thứ ba vào thì cái người tất cả các mối quan hệ đều bị tan rã? Đúng rồi, tức là ý là hai cái người kia họ bị chia rẽ cũng là cái nghiệp của họ chứ đâu phải là mỗi lỗi của mình, đúng không? Dạ, có nghĩa là phải có một cái tác động nào nữa. Okay. Yes, Bante, she thinks the division, the split between the two people are not only due to the third person's divisive speech, but also it's their karma. It's the dividing speech is not the only condition. They have also other condition so that they can be split. So it's also the divided people's karma. No, I disagree. Tôi không đồng ý. That's because they could resolve it. You know, as soon as you can resolve your problem, then it is not your karma. It becomes karma only when you cannot resolve that problem. And an enemy is one of the causes for our unpleasant
experience in our life, which is not karma. Tôi không đồng ý. Nếu như hai người họ có vấn đề nhưng mà họ có thể giải quyết được thì đấy không phải là nghiệp. Nó sẽ chỉ là nghiệp nếu mà họ không giải quyết được cái vấn đề đấy thôi. Chẳng hạn như kẻ thù thì cũng chỉ là một trong những nguyên nhân mà khiến chúng ta khổ thôi, chứ cũng chưa hẳn là nghiệp. The idea that every suffering is caused by karma is a Jainist belief. It's not a Buddhist belief. Cái niềm tin là mọi cái khổ thì đều là do nghiệp thì không phải là niềm tin trong đạo Phật đâu. The Buddha was very clear about that several times in the suttas. The Buddha was very clear that Jains believe that all suffering is caused by karma, but the Buddha disagrees with that. Jainist believe like yes, they believe that all suffering, everything that's unpleasant, it is caused by karma. That's what Jainists believe. Jains are commonly understood as the naked ascetics in India, but today many of them wear a little white cloth around their waist. Đạo lã thể, tức là Đức Phật có giải thích là cái niềm tin mà mọi cái đau khổ đấy là do nghiệp, thì cái niềm tin đấy là của cái đạo lã thể đấy, chứ không phải là của đạo Phật, không phải là cứ đau khổ là do nghiệp. Thì cái từ đạo lã thể ở đây giải thích là ngày xưa thì họ lã thể, nhưng bây giờ thì họ cũng quấn một cái mảnh vải trắng ngang hông. Any more question? Có câu hỏi gì nữa không ạ? Dạ, bạch sư, con muốn hỏi nếu ví dụ trong cái đời sống hiện tại đây ấy, cái ngôn ngữ đó nó rất là cái vấn đề nói dối hoặc là chia rẽ nó rất là nhiều, để có một cái sự đối trị nào để có cái sự đối trị trong cuộc sống để cho cái đời sống của cư sĩ chúng con được tốt hơn, thì có cái phương pháp nào để cho chúng con có thể là sẽ tránh những cái trường hợp tránh những cái sự tổn thất của cái sự chia rẽ này không ạ? Sư có thể tức là tránh để mình không nói dối hay tránh để mình bị thiệt hại bởi người khác nói dối? Vừa cho bản thân và cũng vừa đề phòng đấy ạ, cũng có là mình phải biết nó là như vậy thì tránh được nó. Yes, in today's society, the lies and divisive speech are very common. So, is there a remedies for us to firstly avoid doing such deeds, and secondly avoid consequences of effects of such deeds that others do? It is. First of all, associating a good friend who does not engage in divisive speech or telling lies. Second, listen to the Dhamma that he explains. 3, follow that Dhamma. Think about that Dhamma. And 4, follow that Dhamma. Thứ nhất là có một người bạn tốt, người mà không bao giờ nói lời nói dối hay chia rẽ. Thứ hai là nghe cái vị ấy nói pháp. Nghe diệu pháp. Thứ ba là suy nghĩ như về lý tác ý. Và thứ tư là làm theo. Pháp tùy pháp hành. Okay. Yes. It is most importantly dependent on your mindfulness. If you are mindful, then you can notice that you are going now, you're going to tell divisive speech, you're going to engage in divisive speech, or that you're going to engage in lies. So the mindfulness will stop you from doing those things. If you're not mindful, then it's very hard to avoid this. Và điều quan trọng là mình phải có chánh niệm. Khi mà mình chánh niệm, mình biết mình sắp nói lời chia rẽ, mình sắp nói dối, thì cái chánh niệm nó sẽ chặn mình lại. Còn nếu mà mình thất niệm thì rất là khó để mà tránh. Okay, very well. So I will ask everyone who meditated for the last 3 days to raise your hand. Trong 3 ngày liền vừa rồi, có ai đã thiền ít nhất 6 tiếng một ngày? Xin mời quý vị giơ tay lên.
Okay. Now, everyone who meditated the last 2 days, please raise your hand. Ai đã thiền được 2 ngày, mỗi ngày trên 6 tiếng, giơ thêm tay lên. Các vị kia vẫn để nguyên tay. Now, whoever meditated yesterday 6 hours, please raise your hand. Và ai ngày hôm qua đã thiền 6 tiếng, xin giơ tay lên. Okay. So I have received a message that literally we have received 25,000 crowns for teaching Dhamma and for meditation retreat. So this is what Michael, the president of the organization that takes care of me here in the Czech Republic, that's what he wrote to me. So please make sure that by no means I accept any money, and by no means I accept anything at all for my teaching Dhamma. So they send by post, Bante, that the owner of the I received this message from the Czech person who takes care of the organization. Ngài ấy nhận tin từ Michael là có vị nào đó đã cúng dường là 25.000 coron vì là để cảm ơn ngài ấy đã dạy giáo pháp. Thì Michael là người đại diện cho cái tổ chức vì lợi nhuận mà phục vụ cho cái nhu cầu của Bante. Thì ngài ấy mới có nói là ngài ấy sẽ không vì lý do gì mà chấp nhận tiền cho cái việc giảng dạy giáo pháp. Tức là sư không bao giờ dưới bất cứ hình thức nào nhận tiền cho cái việc thuyết pháp của mình. Okay, so have you translated that? Yes. Nhung translated. All right. Chị hỏi Bante là nó từ Việt Nam mà chị. Việt Nam thì em sẽ làm việc với Michael. Do you mean that the money is from Vietnam if it is from Vietnam? Yes, it is from a Vietnamese Đúng rồi, tiền từ Việt Nam person called Yes. Mrs. An Nguyện. Ai đó tên là An Nguyễn hay là An Nguyên gì đó. Yes. Okay, this needs to be very clear, and this is very, very important for me. So this should never happen, and nobody should ever think in the world and throughout my life that I ever accept money, and that I ever accept money for teaching Dhamma and meditation. Bante, I think I know her. Phương Anh. Maybe it's from Phương Anh in US. Yes. Sư nói là cái việc này nó phải rõ ràng ra và nó rất là quan trọng đối với sư trong cả cuộc đời của sư. Thì thứ nhất là sư không bao giờ nhận tiền,
Và thứ hai là sư không bao giờ nhận tiền cho cái việc thuyết pháp cả, trong suốt cả cuộc đời mình phải rõ ràng cái điều này ra. Em biết có nguồn rồi. Hôm trước em có gửi tài khoản cho Phương Anh. So Nhung is the sender of the information. So that person got the account from Nhung. I would like to request everyone here to really meditate every day, because it is very common that you raise your hand that you did your 6 hours, but when it comes to the day when you have interview, you actually do not have your 6 hours. And I think that is very sad, because then without the interview, you cannot get update for your meditation, and therefore you get stuck and you get delayed. And I believe that is not very good. Quý vị phải lưu ý rất là quan trọng là mình phải thiền liên tục 6 tiếng một ngày, bởi vì là lúc bây giờ sư hỏi thì mình giơ tay là thiền đủ 6 tiếng, nhưng đến cái ngày trình pháp thì cách ra mấy ngày mới trình pháp thì ở giữa lại có một cái quãng mình không thiền đủ 6 tiếng, như vậy thì mình cũng không có thêm một cái sự nâng cấp nào trong cái thiền của mình ạ, thì mình không update được lên, và điều đấy thì rất là tiếc. Okay, so I'm going to send you the table of the schedule, and I would like to ask Tamanhua, Tinhan, Famhue, Nyatvien, Ratana Jubao, and Vuvi to stay here, and everyone else, please please make use of your meditation time as much as you can. Tôi sẽ gửi cái danh sách trình pháp hôm nay vào chat box, và những người có tên ạ: Tâm An Hòa, Phạm Huệ, Nhật Viên, Ratana Diệu Bảo, những người mà sư vừa nói ạ, thì mình ở lại, còn mọi người thì xin hãy rời đi ạ. Chị Vi có trình trước không? Yes, you can all remove your Zoom hand now. Thank you. Bây giờ mọi người bỏ tay xuống đi ạ. Chị Vũ Vi có trình trước không? Chắc không cũng được em, tại hôm nay chị ở nhà. Ok. Nhung ơi, mở cái ảnh xong Nhung nhắn tay vào nhóm đi Nhung. Chị em chị nói ban tê giúp em là Để đổi Tâm An Hòa với cô Tịnh Hạnh xuống dưới, kêu cô Phật Huệ với Nhật Viên, hỏi ban tê hiểu được không? Từ Tâm An Hòa với Tịnh Hạnh xuống dưới đúng không? Đúng rồi. Bante, can we move Tâm An Hòa and Tịnh Hạnh to the end of the list? Excuse me? Can we move Tâm An Hòa and Tịnh Hạnh to the end of the list? Okay. Okay, so we start with Famhue. Mình bắt đầu Phạm Huệ đúng không Nhung? Dạ đúng rồi chị. Yes, Chị Tác Bạch, chào mọi người giúp em luôn, cái em không có tiện á. Chào đại chúng à? Đúng rồi. Buổi pháp thoại hôm nay đã hết ạ. Con mời đại chúng rời đi ạ. Những người có tên trong danh sách thì ở lại ạ. Vậy thôi đúng không Nhung? Cảm ơn quý vị đã tham gia buổi dạ. pháp thoại hôm nay ạ. Xin hẹn gặp lại quý vị vào 12 giờ trưa mai. Ngày mai thì 12 giờ chúng ta sẽ có pháp thoại, và ngày mai lúc 10 giờ chúng ta sẽ có buổi học lớp kinh tập. Kính chúc quý vị an vui trong giáo pháp và